Đi vào trong cái siêu thị cộng 21. San Francisco. Các bạn đến quầy này mua cái kẹt này như thế này các bạn, mình mua sau đó đi vào bên trong ăn gì thì chọn nha. Ví dụ như món này 59 bạc nè, rộng mênh mông, rất là nhiều món ăn tha hồ lựa chọn. Từ 37 tới 65, từ 45 tới 65. Hình ảnh bên ngoài nè. Sau một thời gian lựa mình lựa món này các bạn, nhiều món quá lựa cũng mệt các bạn. Mình lựa món này nè, 120 bạc. Thực tế đây các bạn. Ở đây có gia vị nè, có nêm gì thì nêm. Đồ muỗng nằm đây, sau khi lấy đồ muỗng xong bỏ vô cái máy này nè các bạn. Bỏ vô cái máy này cho nó khử trùng. Sau khi mua đồ ăn xong thì mình kiếm một vị trí mình ngồi các bạn. Đây là vị trí quá trời nè, muốn ngồi đâu ngồi. Mình đã tìm được cái vị trí rồi các bạn. Bỏ đồ ăn xuống thôi, chuẩn bị ăn. 120 bạc. Hôm nay mang thịt vịt nha, không có cơm. Tính ăn thêm chén cơm nữa mà thôi. Vị trí mình ngồi các bạn, sạch sẽ, mát mẻ, rộng rãi. Kiếm món gì chán miệng các bạn, ăn xong rồi. Ở đây mình thấy kem nè, kem có 15 bạc nè. Bên đây là 22, bánh mì kem 22 luôn. Còn nguyên hũ kem dưới đây. Trong trái dừa 32, trái dừa là 32 luôn, 47. Dừa đây 32 tính là rẻ hơn ở ngoài các bạn. Ở ngoài mua dừa 50 lần. Cũng trễ rồi mà người khách vô đây ăn quá trời các bạn. Sau thời gian suy nghĩ mình chọn cái số 5 này các bạn.
32 bạc, mình còn 50 bạc. Với số 1 này nữa. Cái dừa của mình 32 bạc nhỏ xíu các bạn. Dừa bằng bàn tay. Thưởng thức cái dừa các bạn, nhỏ xíu à. Sầu riêng các bạn, sầu riêng ở đây rẻ hơn trong siêu thị nha. 100 bạc, cái nào cũng 100 bạc hết. Sau thời gian suy nghĩ cuối cùng mình chọn được cái này, 100 bạc nè. Rồi thưởng thức thôi, xem sầu riêng Thái như thế nào. Trước đó mình cũng ăn mấy lần rồi các bạn, nay lần chuyến này qua mới ăn lại nè. Cái chỗ bán sầu riêng đó, họ cho mình cái bao tay nè các bạn. Rồi chọc bao tay vô ăn thôi. Rồi bỏ lên bao tay rồi ăn thôi các bạn. Thưởng thức thôi, mời các bạn.